Nhà thi sĩ ấy là một chàng trai trẻ, hiền hậu và say mê. Tóc như mây vướng trên đài trắng thơ ngây, mắt như bao luyến mọi người và miệng cười mở rộng như một tấm lòng sẵn ân ái. Chàng đi trên đường thơ, hái những bông hoa gặp dưới chân, những hương sắc nảy ra bởi ánh sáng của lòng chàng. Thơ thơ là cụm đầu mùa chàng tặng cho nhân gian, và từ đây chúng ta đã có Xuân Diệu. Loài người hãy còn hiểu ý người ấy. Xuân Diệu là một người của đời, một người ở giữa loài người. Lầu thơ của ông xây dựng trên đất của một tấm lòng trần gian. Ông đã không trốn tránh mà lại còn quyến luyến cõi đời. Và lời nguyện ước của ông có bao nhiêu sức mạnh. Ta ôm bó cánh tay ta làm rắn, làm dây đa quấn quýt cả mình xuân. Không muốn đi mãi mãi ở vườn trần, chân hóa rễ để hút mùa dưới đất. Là một người sinh ra để mà sống, Xuân Diệu rất sợ chết, sợ im lặng và bóng tối. Hai hình ảnh của hư vô, mục đích của đời người có phải là hạnh phúc đâu, mục đích chính là sự sống. Mà còn gì làm sự sống đầy đủ hơn xuân và tình. Cho nên Xuân Diệu say đắm với tình yêu và hăng hái với mùa xuân, thả mình bơi trong ánh nắng, rung động với bướm chim, chất đầy trong bầu tim mấy trời thanh sắc. Ông hăm hở đi tìm nơi sự sống dồi dào tụ lại. Khi ông khao khát vô biên, tuyệt đỉnh, chẳng phải ông muốn lên tới đỉnh cao nhất của sự sống đó sao? Ham yêu, biết yêu, Xuân Diệu muốn tận hưởng tình yêu, vì ông thấy chỉ tình yêu mới gồm được bao nhiêu ý nghĩa. Nhưng Xuân Diệu không dày đặc, tình có bền đâu. Xuân với tình cũng vô định như sự thật không bền, mà lại còn mong manh hơn cuộc đời chảy trôi. Bởi thế Xuân Diệu vội vàng, bao giờ cũng lo âu thắc mắc, luôn luôn tận tâm, siêng năng mà sống. Ông mau mau đem hết cả tâm hồn mà tặng cho đời, và ông cũng đòi hết cả tâm hồn của người yêu dấu, của trời đất, của mọi sự trên trần gian. Ta thấy cả nỗi cuốn quýt sảng sốt của thi nhân giơ tay với lấy giây phút qua, bám lấy bầu trời xuân hồng và rên rỉ thở than với người yêu dấu. Những tình nhân ấy có những câu não nuột thấm thía, khiến nụ cười ta rung ở miệng cùng nước mắt ứa dưới hàng mi. Sở dĩ Xuân Diệu tham lam tình yêu, chất chứa vào lòng, không chán, không đủ, không nguôi, là bởi thi sĩ rất sợ cô độc. Ông muốn biến ra nhiều thân, hóa thành muôn, ức, triệu, vì ông thấy người ta đều chỉ trơ trọi một mình. Ông tìm sự gần gũi vì ông quá riêng tư. Ông thấy nỗi mênh mông của tâm hồn, nên ông muốn thành một cây kim để hút vào mình thiên hạ. Thơ Xuân Diệu do đấy mà buồn tịch mịch ngay trong những điều ấm nóng reo vui, lạnh lùng ám khắp mọi nơi. Xa vắng gồm tự muôn đời, ở đâu cũng là nơi nhớ nhung, thương tiếc. Lòng thi sĩ thấy rõ những điều trái ngược, nồng nàn bởi vì thê lương, khăng khít, nhưng vẫn hờ hững bao nhiêu éo le của cảnh đời mà Xuân Diệu yêu tới đau khổ. Thơ Xuân Diệu là hơi thở thầm kín, giấu giếm, trong đó ẩn sự huyền bí ghê rợn của một đêm trăng, sự náo nùng bao la của một buổi chiều, và tất cả tâm hồn khó hiểu của người, của cảnh. Rồi càng khó hiểu, người thi sĩ càng cố tìm. Ông dò xét cái thế giới bên trong lượm lặt từng sợi tơ mềm yếu, từng mảnh nhớ thương, từng vụn sầu tuổi. Ông nghiệm thấy rằng phải can đảm mới bền gan yếu đuối, phải khôn ngoan mới dư trí dại khờ. Nên chịu mất một ít kiêu căng để được thêm rất nhiều sự sống, và ông đã du ngoạn trong xứ yêu mến, nói cho ta hay những đường lối ẩn khúc quanh co. Ông còn nghe thấu sự mơ hồ, như đã thạo dò la những điều tinh tế. Con người phức tạp cũng đơn sơ, con người thiết thực cũng mơ mộng. Ông có một trái tim, nhưng ông còn có một linh hồn. Ông tỏ ra đã từng vào thế giới của mọi sự u huyền, hương trầm, âm nhạc, thời khắc, sương khói. Tất cả đều nói cho ông nghe những lời chi ly và những dây liên lạc, với những câu thơ ít lời nhiều ý, xúc tích như động lại bao nhiêu tinh hoa. Xuân Diệu lại là một tay thợ biết làm ta ngạc nhiên vì nghệ thuật dẻo dai và cần mẫn. Nhưng ở trên nhà nghệ thuật, ở trên nhà thi sĩ, ta thấy lòng yêu mến một linh hồn mở rộng, một tâm hồn chào đón,
Một con người ân ái, đa tình, người ấy chắc không cần phải quá đợi chờ, van xin, vì lẽ nào cõi đời còn mãi mãi lạnh lùng vô tri, khi ấy đã nghe tiếng đàn si mê của Xuân Diệu. Bài thơ Cảm Xúc tặng Thế Lữ. Làm thi sĩ nghĩa là ru với gió, mơ theo trăng và vơ vẩn cùng mây, để linh hồn ràng buộc bởi muôn dây, hay chia sẻ bởi trong tình yêu mến. Đây là quán tha hồ muôn khách đến, đây là bình thu hợp trí muôn phương, đây là vườn chim nhã hạt mười phương, hoa mật ngọt chen giao cùng trái độc. Đôi giếng mắt đã chứa lời vạn học, đôi bờ tai nào ngăn cản âm thanh của vu vơ nghe mãi tiếng kêu thành, của xanh thẳm thấy muôn màu nói sẻ, tay áp ngực dò xem triều máu lệ, nghìn trái tim mang trong một trái tim để hiểu vào giọng suối với lời chim, tiếng mưa khóc lời reo tia nắng động, không có cánh nhưng vẫn thèm bay bổng, đi trong sân mà nhớ chuyện trên rời, trút thời gian trong một phút chơi vơi, ngắm phong cảnh giữa hai bè lá cỏ. Tôi chỉ là một cây kim bé nhỏ, mà vạn vật là muôn đá năm châm, đến hương đêm say dậy với trăng rằm, sao lại trách người thơ tình lơi lả. Bài thơ Nụ Cười Xuân. Giữa vườn in ỏi tiếng chim vui, thiếu nữ nhìn sương chói mặt trời, sao buổi đầu xuân êm ái thế, cánh hồng kết những nụ cười tươi, ánh sáng ôm trùm những ngọn cao, cây vàng rung nắng lá xôn xao, gió thơm phơ phất bay vô ý, đem đụng cành mai sát nhánh đào, tóc liễu buông xanh quá mỹ miều, bên màu hoa mới thấm như kêu, nỗi gì âu yếm qua không khí, như thoảng đưa mùi hương mến yêu. Nay lượt đầu tiên thiếu nữ nghe, nhạc thầm lên tiếng hát say mê. Mùa xuân chín ửng trên đôi má, xui khiến lòng ai thấy nặng nề. Thiếu nữ bâng khuâng đợi một người, chưa từng hẹn đến giữa xuân tươi. Cùng chàng trai trẻ xa xôi ấy, thiếu nữ làm duyên đứng mỉm cười. Bài thơ Vì Sao tặng Đoàn Phú Tứ. Bước trước viên hai dưới nắng đầu, nhìn tôi cô muốn hỏi vì sao, khi tôi đến kiếm trên môi đẹp một thoáng cười yêu thỏa khát khao. Vì sao giáp mặt buổi đầu tiên, tôi đã đầy thân giữa xứ phiền, không thể vô tình qua trước cửa, biết rằng gặp gỡ đã vô duyên. Ai đem phân chất một mùi hương, hai bản cầm ca tôi chỉ thương, chỉ lặng chùi theo dòng cảm xúc, như thuyền ngư phủ lạc trong sương. Làm sao cắt nghĩa được tình yêu, có nghĩa gì đâu một buổi chiều, nó chiếm hồn ta bằng nắng nhạt, bằng mây nhẹ nhẹ, gió hiu hiu. Cô hãy là nơi mấy khóm dừa, dầm chân trong nước đứng say sưa, để tôi là kẻ qua sa mạc, tạm lánh hè cay thế cũng vừa. Rồi một ngày mai tôi sẽ đi, vì sao ai nỡ bỏ làm chi, tôi khờ khạo lắm, ngu ngơ quá, chỉ biết yêu thôi chẳng hiểu gì. Bài thơ Nguyên Đán. Xuân của đất trời nay mới đến, trong tôi xuân đến đã lâu rồi, từ lúc yêu nhau hoa nở mãi trong vườn thơm ngát của hồn tôi. Bài thơ Trăng. Trong vườn đêm ấy nhiều trăng quá, ánh sáng tuôn đầy các lối đi, tôi với người yêu qua nhẹ nhẹ, im lìm không dám nói năng chi. Bâng khuâng chân tiết dậm lên vàng, tôi sợ đường trăng tiếng dậy vang, ngơ ngác hoa duyên còn nấp lá,
và làm sai nở nhịp trăng đăng. Dịu dàng đàn những ánh tơ xanh, cho gió du dương điệu múa cành, cho gió đượm buồn thôi náo động, linh hồn yếu điệu của đêm thanh. Chúng tôi lặng lẽ bước trong thơ, lạc giữa niềm yêu chẳng bến bờ. Trăng sáng, trăng xa, trăng rộng quá, hai người nhưng chẳng bớt bơ vơ. Bài thơ Huyền Diệu. Này lắng nghe em khúc nhạc thơm, say người như rượu tối tân hôn, như hương thấm tận qua xương tủy, âm điệu thần tiên thấm tận hồn. Hãy tự buông cho khúc nhạc hường dẫn vào thế giới của du dương, ngừng hơi thở lại xem trong ấy thể hiện hoa và phản phất hương. Hãy nghe lẫn lộn ghé bên tai giọng suối lời chim tiếng khóc người, hãy uống thơ tan trong khúc nhạc ngọt ngào kêu gọi thở xa khơi. Rồi khi khúc nhạc đã ngừng im, hãy vẫn ngừng hơi nghe trái tim cứ còn trung hoài như chiếc lá sau khi trận gió đã im lìm. Bài thơ Gặp Gỡ. Tặng Phạm Văn Hạnh. Lòng cũng quay theo trục bánh xe, chở người yểu điệu áo sầu da. Hôm nay chắc ngựa dừng sao trúc, bên nọ chân trời chuyển gió xe. Tôi dạo tìm thơ, gặp biệt ly. Người đi tôi tưởng bỏ tôi đi, sao bờ non thẳm là chi nữa, không biết vu vơ có nghĩa gì. Có lẽ người hoa nay đã tươi, nghe chiều âu yếm lấm vô người, tình cờ ngoảnh gặp phương tôi đứng, mắt vắng đâu xa miệng gửi cười. Bài thơ Yêu. Yêu là chết ở trong lòng một ít, vì mấy khi yêu mà chắc được yêu, cho rất nhiều song nhận chẳng bao nhiêu, người ta phụ hoặc thờ ơ chẳng biết. Phút gần gũi cũng như giờ chia biệt, tưởng trăng tàn hoa tạ với hồn tiêu, vì mấy khi yêu mà chắc được yêu, yêu là chết ở trong lòng một ít. Họ lạc lối giữa u sầu mù mịt, những người si theo dõi dấu chân yêu, và cảnh đời là sa mạc cô liêu, và tình ái là sợi dây vấn vít. Yêu là chết ở trong lòng một ít. Bài thơ Xa Cách. Tặng Đỗ Đức Thu. Có một bận em ngồi xa anh quá, anh bảo em ngồi xích lại gần hơn, em xích gần thêm một chút anh hờn, em ngoan ngoãn xích gần thêm chút nữa, anh sắp giận em mỉm cười vội vã, đến kề anh và mơn trớn em đây. Anh vui liền nhưng bỗng lại buồn ngay, vì anh nghĩ thế vẫn còn xa lắm. Đôi mắt của người yêu ôi vực thẳm, ôi trời xa vầng trán của người yêu, ta thấy gì đâu sao sắc yêu kiều, mà ta riết giữa đôi tay thất vọng. Dẫu tin tưởng chung một đời một mộng, em là em, anh vẫn cứ là anh. Có thể nào qua vạn lý trường thành của hai vũ trụ chứa đầy bí mật, thương nhớ cũ trôi theo ngày tháng mất, quá khứ anh không chắc cùng em. Linh hồn ta u ẩn tựa ban đêm, ta chưa thấu nữa là ai thấu rõ. Kiếm mãi ghi hoài hay ghen bóng gió, ta muốn vào dò xét giấc em mơ, nhưng anh giấu em những mộng không ngờ, cũng như em giấu những điều quá thực. Hãy sát đôi đầu, hãy kề đôi ngực, hãy trộn nhau đôi mái tóc ngắn dài, những cánh tay hãy quấn riết đôi vai, hãy dâng cả tình yêu lên sóng mắt, hãy khăng khít những cặp môi gắn chặt, cho anh nghe đôi hàm ngọc của răng. Trong say sưa anh sẽ bảo em rằng, gần thêm nữa, thế vẫn còn xa lắm. Bài thơ Phải Nói. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ,
Anh tham lam, anh đòi hỏi quá nhiều. Anh biết rồi, em đã nói em yêu, sao vẫn muốn nhắc một lời đã cũ. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ. Nếu em yêu mà chỉ để trong lòng, không tỏ hay yêu mến cũng là không, và sắc đẹp chỉ làm bằng cẩm thạch. Anh thèm muốn vô biên và tuyệt đích. Em biết không, anh tìm kiếm em hoài. Sự thật ngày nay không thật đến mỉa mai, thì ân ái có bao giờ lại cũ. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ, phải nói yêu trăm bận đến ngàn lần, phải mặn nồng cho mãi mãi đêm xuân, đem chim bướm thả trong vườn tình ái. Em phải nói và phải nói, bằng lời riêng nơi cuối mắt đầu mày, bằng nét vui, bằng vẻ thẹn chiều say, bằng đầu ngã, bằng miệng cười tay riết, bằng im lặng, bằng chi anh có biết. Cốt nhất là em chớ lạnh như đông, chớ thản nhiên bên một kẻ cháy lòng, chớ yên ổn như mặt hồ nước ngủ. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ. Bài thơ Tình Trai. Tôi nhớ Rimbaud với Verlaine, hai chàng thi sĩ choáng hơi men, say thơ xa lạ mê tình bạn, khinh rẻ khuôn mòn bỏ lối quên. Những bước song song xéo dặm trường, đôi hồn tươi đậm ngát hoa hương. Họ đi tay yếu trong tay mạnh, nghe hát ân tình giữa gió sương. Kể chi chuyện trước với ngày sau, quên gió môi son với áo màu, thay kệ thiên đường và địa ngục, không hề mặc cả họ yêu nhau. Bài thơ Nhị Hồ tặng Thạch Lam. Trăng vừa đủ sáng để gây mơ, gió nhịp theo đêm không vội vàng. Khí trời quanh tôi làm bằng tơ, khí trời quanh tôi làm bằng thơ. Cây cỏ yên bình khuya tĩnh mịch, bỗng đâu lên khúc lạc âm thiều. Nhị hồ để bốc niềm cô tịch, không khóc nhưng mà buồn khiêu khiêu. Điệu ngã sang bài Mạnh Lệ Quân, thu hồn xa vắng tự muôn đời. Sương nương theo trăng ngừng lưng trời, tương tư nâng lòng lên chơi vơi. Tiếng đàn thầm dịu dẫn tôi đi, qua những sân cung rộng hải hồ. Có phải A Phòng hay Cô Tô, lá liễu dài như một nét mi. Và nàng lộng ngọc lấy tiêu lan, cưỡi hạc một đêm bay lên trời. Vua Trần hậu chúa ngắm trăng vàng, khúc hậu đình hoa đang lên khơi. Linh hồn lưu giữ bể du dương, tôi thấy xiêm nghe nổi gió lùa. Những nàng cung nữ ước mơ vua, không biết bao giờ nguôi nhớ thương. Tôi yêu bao tự mặt sầu bi, tôi yêu ly cơ hình nhịp nhàng. Tôi tưởng tôi là Đường Minh Hoàng, trong cung nhớ nàng Dương Quý Phi. Bài thơ Đi Thuyền tặng Khái Hưng. Thuyền qua mà nước cũng trôi, lại thêm mây bạc trên trời cũng bay. Tôi đi trên chiếc thuyền này, dòng mơ tơ tưởng cũng thay khác rồi. Cái bay không đợi cái trôi, từ tôi phút trước sang tôi phút này. Bài thơ Thời Gian. Dưới thuyền nước trôi, trên nước thuyền chồi, và nước và thuyền xuôi dòng đi xuôi. Nước không vội vàng, cũng không trễ tràng, thuyền không chậm chạp, nhưng không nhẹ nhàng. Nước trôi vô tri, vô tình thuyền đi. Nước không biết thuyền, thuyền biết nước chi. Cứ thế luôn ngày trôi mà như bay, nước thuyền đi mãi, luôn trong đêm dài. Trăng thu gió hè, đổi bờ thay đê. Nước thuyền xuống biển, thuyền không trở về. Nước cũng mất luôn, nhưng nước còn nguồn. Thuyền chìm trong lúc, đêm ngày nước tuôn. Bài thơ Đây Mùa Thu Tới tặng Nhất Linh. Rặng liễu điều hiu đứng chịu tang, tóc buồn buông xuống lệ ngàn hàng.
Đây mùa thu tới, mùa thu tới, với áo mơ phai dệt lá vàng. Hơn một loài hoa đã rụng cành, trong vườn sắc đỏ rủa màu xanh. Những luồng rung rẩy rung rinh lá, đuôi nhánh khô gầy xương mỏng manh. Thỉnh thoảng nàng trăng tự ngẩn ngơ, non xa khởi sự nhạc sương mờ. Đã nghe rét mướt luồn trong gió, đã vắng người sang những chuyến đò. Mây vẫn từng không chim bay đi, khí trời u uất hận chia ly. Ít nhiều thiếu nữ buồn không nói, tựa cửa nhìn xa nghĩ ngợi gì. Bài thơ Ý Thu, tặng Nguyễn Lương Ngọc. Những chút hồ buồn trong lá rụng, bị nhàu ai tưởng dưới trăm chân. Bông hoa rứt cánh rơi không tiếng, chẳng hái mà hoa cũng chết dần. Dưới gốc nào đâu thấy xác ve, thế mà ve đã tắt theo hè. Chắc rằng gió cũng đau thương chớ, gió vỡ ngoài kia thu có nghe. Hôm nay tôi đã chết theo người xưa hẹn nghìn năm yêu mến tôi. Với bóng hình xưa tâm tiếng cũ, cách xa chôn hết nhớ thương rồi. Yêu vui xây dựng bởi nguôi quên, muốn bước trong đời phải dậm trên. Muôn tiếng kêu than thầm lặng lặng, như hoa có thể cứ lâu bền. Ờ nhỉ sao hoa lại phải rơi, đã xa sao lại hứa yêu hoài. Thật mà dĩ quá mà tôi nữa, sao nghĩ làm chi chuyện nhạt phai. Bài thơ Hẹn Hò. Anh đã nói từ khi vừa gặp gỡ, anh rất ngoan, anh không dám mong nhiều. Em bằng lòng cho anh được phép yêu, anh sung sướng với chút tình vụng ấy. Em đáp lại nói gì đau đớn vậy, vừa gặp anh em cũng đã mến rồi. Em phải đâu là ngọn nước trôi xuôi, chưa hy vọng sao anh liền thất vọng. Lời nói ấy về sau đem gió sống, cho lòng anh đã định chỉ yêu thôi. Anh tưởng em là của anh rồi, em mắc nợ anh đòi em cho được. Đấy ai bảo em làm anh mơ ước, lúc đầu tiên anh có mộng gì đâu. Tưởng có nhau ai ngờ vẫn xa nhau, em ác quá lòng anh như tự xé. Bài thơ Chàng Sầu. Trốn nỗi buồn vô cớ, sao anh chẳng vui đi. Tôi ráng tìm hạnh phúc, song chẳng biết chờ chi. Xa xăm ru mộng tưởng, anh có thể phiêu lưu. Tạo hóa không tình cảm, sinh ra tôi đã nghèo. Anh hãy là thi nhân, hát nỗi buồn vô cố. Tôi không biết làm thơ, thơ không làm bớt khổ. Nghĩ ngợi đến tình nương, anh sung sướng hơn nhiều. Nghèo nàn và nhút nhát, tôi chưa từng được yêu. Bài thơ Lạc Quan. Vườn cười bằng bướm hót bằng chim, dưới ánh không còn một chút đêm. Những tiếng tung hô bằng ánh sáng, cả thời hưng phục trẻ trung thêm. Gió qua như một khách thừa lương, lay nắng trên mình lá loáng sương. Hoa cúc dường như thôi ẩn dật, hoa hồng có vẻ bận soi gương. Vàng tươi thược dược cánh hơi xòa, ẩn dạng phù dung nghiêng mặt hoa. Nhánh vuốt làm cho lan chớm ngợp, lòng trinh giữ lại nửa bông trà. Hình eo dáng lả sắc xinh xinh, phơi phới cùng nhau thở thái bình. Của nỗi yêu trùm không giới hạn, dịu dàng tỏa xuống tựa trời xanh. Hạnh phúc vờn trong buổi sớm mai, vừa tầm với bắc của tay người. Ái tình đem máu lên hoa diện, thi sĩ đi đâu cũng thấy cười. Bài thơ Tuổi Nhỏ. Giơ tay muốn ôm cả trái đất, ghìm trước trái tim, ghì trước ngực, cho đầy trước mặt khoảng cô đơn. Bao la muôn trời sâu vạn vực,
Làm sao sống được mà không yêu, không nhớ, không thương một kẻ nào? Hãy đốt đời ta muôn thứ lửa, cho bừng tia nắng đỏ tia sao. Bài thơ Vô Biên. Như kẻ hành quân quán nắng thiêu, ta cẩn uống ở suối thương yêu. Hãy tuôn âu yếm lùa mơn trớn, sóng mắt lời môi nhiều thật nhiều. Chớ nên tiết kiệm hỡi nàng tiên, ta được em chăng lại mất liền. Với bạn ân tình hay với cảnh, nơi nào ta cũng kiếm vô biên. Những phen reo hót những cơn say, những lúc mây đen ám mặt mày, là lúc lời xa muôn thế giới đến vờn trong dạ cánh chim bay. Trời cao trêu nhữ dáng xanh êm, biển đắng không nguôi nỗi khát thèm, nên lúc môi ta kề miệng thấm, trời ơi ta muốn uống hồn em. Nhà thi sĩ ấy là một chàng trai trẻ, hiền hậu và say mê. Tóc như mây vướng trên đài trắng thơ ngây, mắt như bao luyến mọi người, và miệng cười mở rộng như một tấm lòng sẵn ân ái. Chàng đi trên đường thơ, hái những bông hoa gặp dưới chân, những hương sắc nảy ra bởi ánh sáng của lòng chàng. Thơ thơ là cụm đầu mùa chàng tặng cho nhân gian, và từ đây chúng ta đã có xuân diệu. Loài người hãy còn hiểu ý người ấy. Xuân Diệu là một người của đời, một người ở giữa loài người. Lầu thơ của ông xây dựng trên đất của một tấm lòng trần gian. Ông đã không trốn tránh mà lại còn quyến luyến cõi đời. Và lời nguyện ước của ông có bao nhiêu sức mạnh. Ta ôm bó cánh tay ta làm rắn, làm dây đa quấn quít cả mình xuân. Không muốn đi mãi mãi ở vườn trần, chân hóa rễ để hút mùa dưới đất. Là một người sinh ra để mà sống, Xuân Diệu rất sợ chết, sợ im lặng và bóng tối. Hai hình ảnh của hư vô, mục đích của đời người có phải là hạnh phúc đâu, mục đích chính là sự sống, mà còn gì làm sự sống đầy đủ hơn xuân và tình. Cho nên Xuân Diệu say đắm với tình yêu và hăng hái với mùa xuân, thả mình bơi trong ánh nắng, rung động với bướm chim, chất đầy trong bầu tim mấy trời thanh sắc. Ông hăm hở đi tìm nơi sự sống dồi dào tụ lại. Khi ông khao khát vô biên, tuyệt đỉnh, chẳng phải ông muốn lên tới đỉnh cao nhất của sự sống đó sao? Ham yêu, biết yêu, Xuân Diệu muốn tận hưởng tình yêu, vì ông thấy chỉ tình yêu mới gồm được bao nhiêu ý nghĩa. Nhưng Xuân Diệu không dày đặc, tình có bền đâu, xuân với tình cũng vô định như sự thật không bền, mà lại còn mong manh hơn cuộc đời chảy trôi. Bởi thế Xuân Diệu vội vàng, bao giờ cũng lo âu thắc mắc, luôn luôn tận tâm siêng năng mà sống. Ông mau mau đem hết cả tâm hồn mà tặng cho đời, và ông cũng đòi hết cả tâm hồn của người yêu dấu, của trời đất, của mọi sự trên trần gian. Ta thấy cả nỗi cuốn quýt sảng sốt của thi nhân giơ tay với lấy giây phút qua, bám lấy bầu trời xuân hồng và rên rỉ thở than với người yêu dấu. Những tình nhân ấy có những câu não nuột thấm thía, khiến nụ cười ta rung ở miệng cùng nước mắt ứa dưới hàng mi. Sở dĩ Xuân Diệu tham lam tình yêu, chất chứa vào lòng, không chán, không đủ, không nguôi, là bởi thi sĩ rất sợ cô độc. Ông muốn biến ra nhiều thân, hóa thành muôn, ức, triệu, vì ông thấy người ta đều chỉ trơ trọi một mình. Ông tìm sự gần gũi vì ông quá riêng tư. Ông thấy nỗi mênh mông của tâm hồn, nên ông muốn thành một cây kim để hút vào mình thiên hạ. Thơ Xuân Diệu do đấy mà buồn tịch mịch ngay trong những điều ấm nóng reo vui, lạnh lùng ám khắp mọi nơi. Xa vắng gồm tự muôn đời, ở đâu cũng là nơi nhớ nhung, thương tiếc. Lòng thi sĩ thấy rõ những điều trái ngược, nồng nàn bởi vì thê lương, khăng khít, nhưng vẫn hờ hững bao nhiêu éo le của cảnh đời mà Xuân Diệu yêu tới đau khổ. Thơ Xuân Diệu là hơi thở thầm kín, giấu giếm, trong đó ẩn sự huyền bí ghê rợn của một đêm trăng, sự náo nùng bao la của một buổi chiều và tất cả tâm hồn khó hiểu của người, của cảnh. Rồi càng khó hiểu, người thi sĩ càng cố tìm,
Ông dò xét cái thế giới bên trong lượm lặt từng sợi tơ mềm yếu, từng mảnh nhớ thương, từng vụn sầu tuổi. Ông nghiệm thấy rằng phải can đảm mới bền gan yếu đuối, phải khôn ngoan mới dư trí dại khờ. Nên chịu mất một ít kiêu căng để được thêm rất nhiều sự sống, và ông đã du ngoạn trong xứ yêu mến, nói cho ta hay những đường lối ẩn khúc quanh co. Ông còn nghe thấu sự mơ hồ như đã thạo dò la những điều tinh tế. Con người phức tạp cũng đơn sơ, con người thiết thực cũng mơ mộng. Ông có một trái tim, nhưng ông còn có một linh hồn. Ông tỏ ra đã từng vào thế giới của mọi sự u huyền, hương trầm, âm nhạc, thời khắc, sương khói. Tất cả đều nói cho ông nghe những lời chi ly và những dây liên lạc với những câu thơ ít lời nhiều ý, xúc tích như động lại bao nhiêu tinh hoa. Xuân Diệu lại là một tay thợ biết làm ta ngạc nhiên vì nghệ thuật dẻo dai và cần mẫn. Nhưng ở trên nhà nghệ thuật, ở trên nhà thi sĩ, ta thấy lòng yêu mến một linh hồn mở rộng, một tâm hồn chào đón, một con người ân ái, đa tình. Người ấy chắc không cần phải quá đợi chờ, van xin, vì lẽ nào cõi đời còn mãi mãi lạnh lùng vô tri. Khi ấy đã nghe tiếng đàn si mê của Xuân Diệu. Bài thơ Biệt Ly Êm Ái tặng Nguyễn Xuân Khoát. Chúng tôi ngồi vây phủ bởi trăng thâu, sương bám hồn gió cắn mặt buồn rầu. Giờ biệt ly cứ đến gần từng phút, chúng tôi thấy đã xa nhau một chút. Người lặng im và tôi nói bâng quơ, chúng tôi ngồi ở giữa một bài thơ. Một bài thơ mênh mông như vũ trụ, đầy khói hương xưa tràn ân ái cũ. Chúng tôi ngồi vây phủ bởi trăng thâu, tay trong tay đầu tựa sát bên đầu. Tình yêu bảo thôi các ngươi đừng khóc, các ngươi sẽ đoàn viên trong mộng ngọc. Cứ nhìn nhau rồi lại vẫn nhìn nhau, hạnh phúc ngừng giữa đôi trái tim đau. Bài thơ Mùa Thi. Thơ ta hơ hớ chưa chồng, ta yêu muốn cưới mà không thì giờ. Mùa thi sắp tới em thơ, cái hôn âu yếm xin chờ năm sau. Bài thơ Vội Vàng tặng Vũ Đình Liên. Tôi muốn tắt nắng đi cho màu đừng nhạt mất, tôi muốn buộc gió lại cho hương đừng bay đi. Của ông bướm này đây tuần tháng mực, này đây hoa của đồng nội xanh rì, này đây lá của cành tơ phơ phất, của yến anh này đây khúc tình si, và này đây ánh sáng chớp hàng mi. Mỗi sáng sớm thần vui hằng gõ cửa, tháng giêng ngon như một cặp môi gần. Tôi sung sướng nhưng vội vàng một nửa, tôi không chờ nắng hạ mới hoài xuân. Xuân đang tới nghĩa là xuân đang qua, xuân còn non nghĩa là xuân sẽ già, mà xuân hết nghĩa là tôi cũng mất. Lòng tôi rộng nhưng lượng trời cứ chật, không cho dài thời trẻ của nhân gian. Nói làm chi rằng xuân vẫn tuần hoàn, nếu tuổi trẻ chẳng hai lần thấm lại. Còn trời đất nhưng chẳng còn tôi mãi, nên bâng khuâng tôi tiếc cả đất trời. Mùi tháng năm đều rớm vị chia phôi, khắp sông núi vẫn than thầm tiễn biệt. Cơn gió xinh thì thào trong lá biếc, phải chăng hờn vì nỗi phải bay đi. Chim rộn ràng bỗng đứt tiếng reo thi, phải chăng sợ độ phai tàn sắp sửa. Phải chăng bao giờ, ôi chẳng bao giờ nữa. Mau đi thôi mùa chưa ngã chiều hôm, ta muốn ôm cả sự sống mới bắt đầu mơn mởn. Ta muốn riết mây đưa và gió lượn, ta muốn say cánh bướm với tình yêu, ta muốn thâu trong một cái hôn nhiều, và non nước và cây và cỏ rạng, cho chết choáng mùi thơm, cho đã đầy ánh sáng, cho no nê thanh sắc của thời tươi, hỡi xuân hồng ta muốn cắn vào ngươi. Bài thơ Có Những Bài Thơ.
hãy ngó sâu vào tận mắt anh, đọc bài thơ mới chưa làm thành, lòng anh rạo rực không duyên cớ, khi nắng chiều tơ giỡn với cành. Nghiêng đầu bên trái hãy kề nghe, những ngón tay thần sẽ vuốt ve, cho điều lòng anh thêm ấm dịu, sờ xem ngực nóng khúc đê mê. Tuy thế bài thơ sẽ dở dang, vì lời không đủ vẻ huy hoàng, vẫn không phải ngọc rung muôn ánh, nhịp thiếu êm đềm, tiếng thiếu vang. Hãy biết rằng anh đương say thơ, người thì say rượu, kẻ say mơ. Thế thôi anh nói làm sao được, anh ngẩng đầu cao đợi gió hờ. Có những bài thơ rất thắm tươi, nhưng mà chỉ nở giữa lòng người. Chớ mong hái được loài hoa ấy, tay nhẹ làm hoa cũng rã rời. Bài thơ Tiếng Không Lời tặng Nguyễn Đỗ Cung. Mây lưng chừng hàng, về ngang lưng núi, hàng cây nghiêm trang, mơ màng theo bụi. Hoa dại trên đồi, trăng nằm trên ngôi, gió thanh chia mình, trong cành lá biếc, in như ái tình. Mơ qua trời thiết, lan giữa làng hương. Hỡi người rất thương, sao em không nghe bao lời vang vĩ của nguyệt đêm hè, bao lời ủy mị của thời tươi xanh. Hãy cầm tay anh. Bài thơ Đơn Sơ tặng Nguyễn Gia Trí. Em nói trong thư mấy bữa rài, sao mà bươm bướm cứ đua bay. Em buồn em nhớ chao em nhớ, em gọi thầm anh suốt cả ngày. Ngoài ấy vui không anh của em, trong này đã có nắng vàng em. Mỗi lần nắng rọi em ra cửa, em nghĩ gì đâu đứng lặng im. Mùa xuân khó chịu quá đi thôi, cảnh đẹp làm em thấy lẻ loi. Chim hót xua em nghe quạnh quẻ, hay là anh đã bỏ em rồi? Ồ, mới nghiêng mình xem nước trong, vui mừng em thấy má em hồng. Em tôi ăn nói vô duyên quá, em đốt lòng anh, em biết không? Bài thơ Giờ Tàn. Khi mai dậy sớm trời êm ái, cửa sổ thênh thang mở gió hồ, hơi mát đưa hùa theo ánh sáng, cành gần chim rộn tiếng đùa nô. Chủ nhật còn nguyên còn trọn vẹn, tôi chưa tiêu mất một giờ nào. Những đứa trẻ con ôm cái bánh, e dè tôi muốn giữ cho lâu. Nhưng ngày cứ thoát đi từng chút, rồi mặt trời cao nắng cháy tràn. Trưa đến ôi thôi bình đã vỡ, nửa ngày xinh đẹp đã tiêu tan. Thông thả chiều vàng thông thả lại, rồi đi đêm xám tới dần dần. Cứ thế mà bay cho đến hết những ngày, những tháng, những mùa xuân. Vừa mới khi mai tôi cảm thấy trong tay ôm một bó hoa cười, ngọn gió thời gian không ngớt thổi, giờ tàn như những cánh hoa rơi. Bài thơ Chiều tặng Nguyễn Khắc Hiếu. Hôm nay trời nhẹ lên cao, tôi buồn không hiểu vì sao tôi buồn. Lá hồng rơi lặng ngõ thuông, sương trinh rơi kính từ nguồn yêu thương. Phất phơ hồn của bông hường, trong hơi phiêu bạc còn vương má hồng. Nghe chừng gió nhớ qua sông, e bên lao lách thuyền không vắng bờ. Không gian như có dây tơ, bước đi sẽ đứt, động hờ sẽ tiêu. Em êm chiều ngẩn ngơ chiều, lòng không sao cả, hiu hiu khẽ buồn. Bài thơ Viễn Khách tặng Nguyễn Nhược Pháp. Đương lúc hoàng hôn xuống là giờ viễn khách đi, nước đượm màu ly biệt, trời vương hương biệt ly.
mây lạc hình xa xôi, gió than niềm trách móc, mây ôi và gió ôi, chớ nên làm họ khóc. Mắt nghẹn nhìn thâu dạ, môi khô hết níu lời, chân rời tay muốn rã, kẻ khuất kẻ trong vời. Hôm nào như hôm qua, má kề trên gối sánh, ai đi đường có hoa, tôi nằm trong tủi lạnh. Buổi chiều ra cửa sổ, bóng chụp cả trời tôi, ôm mặt khóc rưng rức, ra đi là hết rồi. Bài thơ Tương Tư Chiều. Bữa nay lạnh mặt trời đi ngủ sớm, anh nhớ em hỡi anh nhớ em. Không gì buồn bằng những buổi chiều em, mà ánh sáng điều hòa cùng bóng tối. Gió lướt thước kéo mình qua cỏ rối, vài miếng đêm u uất lẫn trong cành. Mây theo chim về dãy núi xa xanh, từng đoàn lớp nhịp nhàng và lặng lẽ. Không gian xám tưởng sắp tan thành lệ, thôi hết rồi còn chi nữa đâu em. Thôi hết rồi gió gác với trăng thềm, với sương lá rụng trên đầu gần gũi. Thôi là hết hờn ghen và giận tủi, được giận hờn nhau sung sướng bao nhiêu. Anh một mình nghe tất cả buổi chiều, và chậm chậm ở trong hồn hiu quạnh. Anh nhớ tiếng, anh nhớ hình, anh nhớ ảnh. Anh nhớ em, anh nhớ lắm em ơi. Anh nhớ anh của ngày tháng xa khơi, nhớ đôi môi đang cười ở phương trời, nhớ đôi mắt đang nhìn anh đăm đắm. Gió bao lần từng trận gió thương đi, mà kỷ niệm ôi còn gọi ta chi. Bài thơ Với Bàn Tay Ấy. Tặng Huy Cận. Với bàn tay ấy ở trong tay, tôi đã nguôi quên hận tháng ngày. Một tối trăng cao gieo mộng tưởng, và lòng gió nhẹ thẫn thơ bay. Một tối bầu trời đấm sắc mây, cây tìm nghiêng xuống nhánh hoa cầy. Hoa nghiêng xuống cỏ, trong khi cỏ nghiêng xuống làng rêu một tối đây. Những lời huyền bí tỏa lên trăng, những ý bao la rủ xuống trần. Những tiếng ân tình hoa bảo gió, gió đào thỏ thẻ bảo hoa xuân. Bóng chiều đi vụt, bỗng đêm nay, tôi lại đa mang hận tháng ngày. Dưới ánh trăng cười tôi kiếm mãi, dấu bàn tay ấy ở trên tay. Bài thơ Giới Thiệu, tặng Tú Mở. Xin đừng tìm biết rõ chàng ta, nhân loại em gần vẫn xấu xa. Có đến mà yêu thì hãy đến, xem đầu mây gợn mắt mây qua. Giữa người anh ráng giấu tên đi, thi sĩ thưa cô có quý gì. Huống nữa người ta đều tự ái, bao giờ quen thuộc cũng khinh khi. Hãy biết rằng anh lúc ở trường, rất tồi toán pháp khá văn chương. Chàng trai đi học nghe chim giảng, không thuộc bài đâu, ấy sự thường. Hết nợ thi rồi, hết nợ thi, than ôi khổ quá học làm gì. Những chồng sách nặng khô như đá, ruộng gió đồng trăng anh ấy đi. Nghe nói tình yêu tưởng trái ngon, cho lòng không nghĩ mất hay còn. Tay trầy gai gốc chân đau sỏi, anh bám không thôi bám tuổi giòn. Bà kẻ nào đâu anh cũng mê, chân theo xa với trí theo kề. Si tình lắm đấy nhưng đôi lúc, có gửi tình đi chẳng có về. Quá thực thà nên hóa dại khờ, bắt đầu người chỉ biết yêu lo. Nỗi đời cay cực đang dơ vuốt, cơm áo không đùa với khách thơ. Nhưng thoát làm sao lối hổ hùm, nuốt đời bao kẻ hái văn thơm. Lần này lại sắp đi thi nữa, chắc hổng mười phân khấn nguyện dùm. Lòng ta trống lắm, lòng ta sụp, như tớp nhà không bốn vách siêu. Em chẳng cứu dùm, em bỏ mặc, mưa đưa ta đến bến điều hiu. Em ở bên mình ta ngó sai,
sông Le bên ấy với bên này cũng xa như những bờ xa cách. Không có thuyền qua, không cánh bay. Ta thấy em xinh khẽ lắc đầu, bởi vì ta có được em đâu. Tay kia sẽ ấp nhiều tay khác, môi ấy vì ai sẽ đượm màu. Họ sẽ ôm em với cánh tay, và em yêu họ đến muôn ngày. Thôi rồi em chẳng thờ ơ nữa, như đối cùng ta tự bấy nay. Như đối cùng ta giữa cảnh mưa, mà lòng không hiểu tráng bơ vơ. Không tăng âu yếm trong câu nói, trong mắt còn nguyên vẻ hững hờ. Bài thơ Cặp hài vạn dặm. Nếu ta có gặp hài tiên, ta đi khắp xứ, khắp miền, khắp nơi. Ta đi đi tận phương trời, đi cùng phương đất, xa vời ta đi. In như chiếc chén lưu ly, in như chiếc lá hết thì tươi xuân. Ta theo gió mạnh, gió nhanh, gió hung dữ, gió sát sanh, gió cuồng. Ta sai và cứ đi suôn, ta đi mau lại hơn luồng gió mau. Đi mau trốn nét, trốn màu, trốn hơi, trốn tiếng, trốn nhau, trốn mình. Bài thơ Tiếng gió. Có nhiều lúc gió kêu thê thiết quá, như gió đâu một nỗi khổ vô hình, như bao điều ảo não của nhân sinh đã in vết ở nơi hồn của gió. Gió vừa chạy vừa rên vừa tắt thở, đem trái tim làm uất cả không gian, gợi bóng hình những thân thể cơ hàn với môi tím, với cảnh nghèo vạt mặt. Trong khung xám của mùa đông bằng sắt, gió qua rồi còn lưu lại tiếng ngân. Cây bên đường trụi lá đứng tần ngần, khắp xương nhánh chuyển một luồng tê tái. Và giữa vườn im hoa rung sợ hãi, bao nỗi pha phôi khô héo rụng rời. Và mưa kia là nước mắt gió rơi, và sương ấy là mồ hôi gió rớt. Trong lúc vội vàng trên cành thưa thớt, ấy nỗi buồn kêu xé của ngày qua, hay lời than rền rĩ của đêm xa. Ấy là tiếng người âm binh tan tác, hay là giọng những âm hồn lưu lạc. Hỡi gió mờ người chứa cả mùa đông, trong phổi của người u uất vô cùng. Bài thơ Hoa nở để mà tàn. Hoa nở để mà tàn, trăng tròn để mà khuyết, bèo hợp để chia tan, người gần để ly biệt. Hoa thu không nắng cũng phai màu, trên mặt người kia in nét đau. Bài thơ Muộn màng. Anh biết yêu em đã muộn màng, nhưng mà ai cưỡng được tình thương. Ngậm ngùi tặng trái tim lưu lạc, anh chỉ xin về một chút hương. Một chút hương phai của ái tình, mà em không thể gửi cùng anh, để lòng ướp với tình phai ấy. Anh tưởng từ đây bớt một mình, mắt ướt trong nhau lệ muốn tuôn. Giọng cười anh phải khóc thầm luôn, em là người của ai ai đấy. Lưu luyến chia nhau để sớt buồn, dầu chiếm tay em anh vẫn hay, rằng anh chỉ nắm cánh chim bay. Bao giờ có được người yêu dấu, chất chứa trong lòng vạn đắng cay. Anh chỉ như con chim bơ vơ, lạnh lùng bay giữa gió sương mưa. Qua gần tổ ấm đôi chim bạn, bỗng thấy lòng cuồng yêu ngẩn ngơ. Yêu ngẩn ngơ rồi đâu xót xa, số anh là khổ, phận anh là. Suốt đời nuốt lệ vào trong ngực, đem ái tình dâng kẻ phụ ta. Chưa đi mà đã xa cách nhau, lúc biệt ly rồi xa đến đâu. Thôi hãy để anh đi hốt hoảng, gấp theo hương nhớ khuất mây mù. Thôi hãy để anh đi thất thơ, mặc luồng gió lạnh mặc mưa to. Đánh vào thân thể run như sậy, tôi chẳng cần ai thương hại cho. Bài thơ Thở than. Tôi là một kẻ điên cuồng,
Yêu những ái tình ngây dại, tôi cứ bắt lòng tôi đau đớn mãi, đau vô duyên, đau không thể làm gì. Ôi tình si không có một giờ yên ổn, nếu bỏ được trải lòng cho gió cuốn, đem vứt đi như là trái chua cay. Nếu một chiều có thể rải tung bay tất cả linh hồn thổn thức, nhưng mỗi lần đưa tay lên nén ngực lại nghe tình nhiều hơn số ngón tay. Với mi kia mắt nọ, với môi này, với chuỗi tên người liên tiếp, yêu với mến, mến và yêu tiếng điệp của khúc ca nào vừa cắt vừa say. Lòng tôi lạnh lẽo đêm nay theo một con đường mấy nẻo, và đêm nay lòng tôi lạnh lẽo như sáng trăng trên mặt nước thu lờ. Tôi là một kẻ bơ vơ, yêu những ái tình quạnh quẻ. Bài thơ Chiếc lá. Lìa cành thân héo khô, hỡi chiếc lá giang hồ, đi đâu tôi chẳng biết. Xưa ở cành cây thông, bão đánh cây gần chết, chiều thổi đổ không cùng, gió thoảng hay gió mau. Từ hôm ấy mặc lòng, đưa tôi rừng tới đồng, núi trước tới lũng sau. Tôi đi nơi gió lòng, không than cũng không nao. Tôi đến nơi bờ đến, lá hồng cùng lá đào. Bài thơ Sắc. Ngày muốn hết buồn như đời muốn hết, chiều bị thương ráng sức kéo mình đi. Lũ mây già nghìn vạn khối lâm ly, đứng giữa lưới bủa vây trời nhỏ hẹp. Vài chiếc quà mình than công mỏ thép, quả vừa kêu đến tự sự đêm nào. Những cây bàng là những bộ xương cao, nét ngơ ngẩn đã rèn bằng sắt cũ. Tét cắn lá, lá nằm trên thức ủ, màu lặng yên không còn mộng xa bay. Đất đen kêu như sắt dưới chân dày, tiếng rắn rỏi có pha màu mực đậm. Chân đi nặng như mang xiềng giam cấm, trong củi to hồn không thể vượt lên. Muốn đụng rơi trái tim nặng ưu phiền, trái tim giữa một cái kìm bằng sắt. Bài thơ Gửi trời. Ta nằm trong võng mắt đông đưa, khi ấy ngày thu dọi ánh vừa. Nhan sắc chớp hàng ni ống ả, đầu ta ân ái dịu dàng mưa. Quá êm ta tưởng ở chừng trời, ta choáng không gian níu tóc người. Tóc mịn đầy tay như suối mát, lòng ta vui rợn thú chơi phơi. Ta gửi trời ta giữa mắt nào, ở gần má lửa cạnh mài dao. Khi ta trở lại trời đâu vắng, lạnh lẽo mài xanh phản má đầu. Bài thơ Ca tùng. Trăng vú mộng của muôn đời thi sĩ, giơ hai tay mơn trớn vẽ tròn đầy. Trăng hoa vàng lay lắc cạnh bờ mây, trăng đĩa ngọc giữa mâm trời huyền bí. Trăng vú mộng của muôn đời thi sĩ, giơ hai tay mơn trớn vẽ tròn đầy. Trăng nguồn sương làm ướt cả gió hay, trăng võng rượt khiến đêm mờ chết choáng. Người ám ảnh hương thơm bằng ánh sáng, ru màu êm mà gọi thức lòng ngay. Trăng nguồn sương làm ướt cả gió hay, trăng võng rượu khiến đêm mờ chết choáng. Trăng thánh thoát họa đàn tơ lấp loáng, trăng nghiêng nghiêng tư tưởng chuyện ưu phiền. Ngươi là ma, rồi ngươi làm tiên, ngươi tạo lập những đền đài mỏng thoáng. Trăng thánh thoát họa đàn tơ lấp loáng, trăng nghiêng nghiêng tư tưởng chuyện ưu phiền. Ngươi là trăng, hỡi trăng đẹp bình yên, hỡi trăng đẹp, ngươi là trăng náo nức. Ngươi hay khóc, ngươi không cần sự thật, nhớ thương luôn trên mắt có quần viền. Ngươi là trăng, hỡi trăng đẹp bình yên, hỡi trăng đẹp, ngươi là trăng náo nức. Rừng xõa tóc để ngươi làm chiếc lược, biển nhân ngươi thành ức triệu vòng khuyên. Gió căng ngươi trên những cánh buồm thuyền, ngươi đánh nhịp cho sóng chiều xuôi ngược. Rừng xõa tóc để ngươi thành chiếc lược, biển nhân ngươi thành một triệu vòng khuyên. Trăng của xa xôi, trăng của hảo huyền, ngươi vĩnh viễn như lòng trăng ý gió. Trăng của mắt, trăng của hồn rạng tỏ,
trăng rất trăng là trăng của tình duyên, trăng của xa xôi, trăng của hão huyền, ngươi vĩnh viễn như lòng trăng ý gió, trăng vú mộng của muôn đời thi sĩ. Bài thơ 10 chữ. Mưa dầm thu dưới nguyệt, máng chảy suối trên nhà. Bài thơ Núi xa. Núi tận chân trời đứng nghỉ xa, gió điều trang trải nguyệt bao la. Em êm núi biếc xinh như ngọc, và cũng buồn như nỗi nhớ nhà. Thấy núi yêu kiều tưởng núi yên, tha hồ ta mộng cảnh non tiên. Tưởng như núi đẹp là tranh vẽ, nhưng núi không hề đứng thản nhiên. Lá úa cành khô vẫn rụng dồn, lối mòn cỏ mạnh vẫn lên chôn. Chim hôn run rẩy trong tim nhỏ, thỏ sợ giơ tay hứng tiếng ồn. Có lẽ ông tiều sống giữa cây, đêm nay hồn lạnh đã theo mây. Gió rừng có lẽ tuôn muôn gốc, có lẽ mưa im xối đã đầy. Lẫn với đời quay tôi cứ đi, người ngoài không thấy giữa lòng si. Cũng như xa quá nên ta chỉ thấy núi yên như một tiếng bìa. Bài thơ Dối trá, tặng Lương Xuân Nhị. Nói chi nữa tiếng buồn ghê gớm ấy, để lòng tôi sung sướng muốn tiêu tan. Tất cả tôi run rẩy tựa dây đàn, nghe thỏ thẻ chính điều tôi giấu kỹ. Sợ đôi mắt điềm nhiên và diễm lệ, vâng nói chi để khêu lại nguồn sầu. Tôi ngỡ đã cạn hẳn trong bấy lâu, để lại nhóm cho cháy thêm ngọn lửa. Lửa gần tàn, yêu nhau làm chi nữa. Tôi vẫn biết rằng tôi chẳng xứng người, mùa xuân tôi chưa hề có hoa tươi. Tôi như chiếc thuyền hư không bến đổ, tôi là một con chim không tổ. Lòng cô đơn hơn một đứa mồ côi, nhặt nụ cười của thiên hạ than ôi, để tự nhủ ta được yêu đấy chứ. Tôi chỉ sống để hoài hoài tưởng nhớ, mãi mãi yêu nhưng giấu giếm luôn luôn. Mà người thì lơ đãng dậm thêm buồn, bận đi hái những cành vui xanh thấm. Tôi biết lắm trời ơi, tôi biết lắm, hỡi lòng dạ sâu xa như vực thẳm. Tôi biết rằng người nói vậy cười chơi, tiếng đã làm tôi tê tái cả người. Tim ngừng đập để thu hồn nghe lắng, máu ngừng chạy để trong lòng bớt nặng. Tôi biết rằng chỉ cách một ngày sau, cây bên đường sẽ trông thấy tôi sầu, đi thất thiểu, đi lang thang, đi quạnh quẻ. Vì vội kiếm tìm nhau tôi sẽ chỉ thấy người thương nhưng chẳng thấy tình thương. Và như màu theo nắng nhạt như hương, theo gió mất tình người đà tản mất. Tôi sẽ trốn thẫn thờ ngơ ngác, trái tim buồn như một bãi tha ma. Gượng mỉm cười người quên nghĩ rằng ta sẽ đau đớn bởi một lời nói vội. Vì khốn nổi tôi vẫn còn tin mãi, sự nhầm kia tôi không thể không yêu. Dẫu không tin tôi càng cứ yêu nhiều, khi người nói tiếng người êm ái quá. Có lúc tưởng chỉ để rơi tàn lửa, tay vô tình gieo một đám cháy to. Người tưởng buông chỉ đôi tiếng hẹn hò, tôi hưởng ứng bằng vạn lời say đắm. Đang rạo rực thì thào rối rắm, ngập lòng tôi mà ai ngó tới đâu. Tôi điên cuồng tất nhiên phải khổ đau, tôi biết lắm trời ơi, tôi biết lắm. Vậy trót lỡ tôi sẽ đành lẳng lặng, chịu mối tình gây lại bởi tai ai. Không cầu xin, không trách móc vì ôi, tôi chẳng biết làm cho lòng người cứng cỏi. Cứ như thế cho đến giờ đen tối, hoa ái tình chung phận đóa hồng khô. Mà trái tim đã ghê dáng hững hờ, sẽ chung phận của tro tàn bếp lạnh. Tôi giấu sẵn một linh hồn hiu quạnh, cho nên liền chiều đó tôi hết vui. Không thấy người bằng không thấy mặt trời, tôi ôm ngực thử tìm xem biên giới. Của tuổi sầu nhưng hỡi người yêu hỡi, nó mênh mông vô ảnh bủa vây tôi. Yên ổn đi thắc mắc đến đây rồi, mơ ước tới mà chán chường cũng lại. Và mơn trớn cả một kho ân ái,
tôi một mình đối diện với tình không, để lắng nghe tiếng khóc mất trong lòng. Thank you.